Cô bé chỉ là sau bữa cơm đi dạo một chút, không ngờ lại gặp một hồn ma nữ hướng về mình cầu cứu. Lúc này người nhà sống xung quanh nghe thấy động tĩnh, đều lần lượt chạy lại xem náo nhiệt. Lưu Thúy Hoa, cô làm thế này là không đúng đâu. Dù sao cũng không được bắt nạt con cái nhà người ta chứ. Lưu Thúy Hoa nhìn ánh mắt chỉ trỏ của mọi người xung quanh. Còn có cả Tô Thanh Nguyệt nữa, cái nhìn này thật sự đã trấn áp được bà ta rồi. Lưu Thúy Hoa cũng là hạng người bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh. Con không mau xin lỗi đi. Hôm nay cô nhất định phải xin lỗi con gái tôi. Nếu không chuyện này sẽ không xong đâu. Đoàn trưởng Chiêm, vợ anh cũng thật là... Đánh kẻ chạy đi chứ ai đánh người chạy lại mà. Những người này cảm thấy đây chỉ là một chuyện nhỏ mà thôi. Không cần thiết phải làm cho mọi người khó xử như vậy. Mọi người đều sống trong khu tập thể quân đội, cúi đầu không thấy ngẩng đầu thấy. Vợ đoàn trưởng Chiêm mà. Mọi người đều là người một khu tập thể, không cần vì một đứa trẻ mà làm sức mẻ tình hòa khí. Hơn nữa Thúy Hoa đã biết mình làm sai rồi. Chuyện này cứ bỏ qua như vậy đi. Các chị dâu, đây không phải chuyện nhỏ. Là một người lớn, một người bình thường lại đi bắt nạt một đứa trẻ 5 tuổi sao? Nếu như Đường Đường nhát gan, không dám kể với ba mẹ là mình bị bắt nạt, thì sự uất ức này Đường Đường phải tự mình chịu đựng rồi. Ảnh hưởng đối với đứa trẻ lớn đến nhường nào chứ? Vẻ mặt chị dâu Lưu thoáng qua nét bối rối, nhìn về phía Chiêm Tư Đình, hy vọng Chiêm Tư Đình có thể quản giáo cô tiểu thư nhà tư bản từ thành phố này của anh. Tiểu đoàn trưởng Vương, tôi hy vọng chuyện này anh có thể cho tôi một lời giải thích. Một người lớn bắt nạt một đứa trẻ 5 tuổi, chuyển đến tai sư trưởng cũng không hay ho gì đâu. Hai vợ chồng bảo vệ con gái thật chặt dưới đôi cánh của mình. Mọi người nhìn hai vợ chồng này vì một đứa trẻ mà làm ầm ĩ đến mức khó coi như vậy. Phần lớn mọi người đều không mấy tán thành, nhưng trong lòng cũng đã hiểu rõ rồi. Đoàn trưởng Chiêm này cực kỳ yêu thương cô tiểu thư tư bản này. Vợ ơi, xin lỗi cô. Vợ đoàn trưởng Chiêm, thật sự xin lỗi cô. Là tôi không quản giáo tốt bà vợ nhà mình. Nhị nha nhà họ Vương thấy Tô Đường được Tô Thanh Nguyệt và Chiêm Tư Đình bảo vệ, khỏi phải nói là ngưỡng mộ đến mức nào. Chờ mọi người giải tán hết rồi, Vương Kiến Quốc xách 2 miếng thịt xông khói của nhà, giận dữ lườm Lưu Thúy Hoa. Thu dọn đồ đạc biến về quê đi. Tôi không về. Tôi không về đâu. Ở khu tập thể quân đội cái gì cũng không cần làm, chỉ cần lo ngày 3 bữa cơm. Về quê cũ còn phải xuống ruộng làm nông, bán mặt cho đất bán lưng cho trời. Tôi có đăng xuất cũng không rời đi. Lúc này nhị nhà khóc lên. Dưới ánh mắt thúc giục của Lưu Thúy Hoa, ông chặt lấy đùi của Vương Kiến Quốc. Ông nội ơi, con không muốn mẹ đi đâu. Hu hu. Nếu cô còn gây chuyện thị phi nữa, tuyệt đối sẽ không có lần sau đâu. Sau đó xách 2 miếng thịt xông khói đi ra ngoài. Đều tại mày, nếu mày là một thằng nhóc thì cha mày cũng sẽ không đối xử với tao như vậy. Tại sao mày không phải là con trai chứ? Nhị nha cũng 14 tuổi, nhưng mặt mày vàng vọt gầy gò, trông như thể mới 2-3 tuổi. Bị đánh đến mức co rúm lại một đoàn. Lưu Thúy Hoa cũng chỉ dám ra tay khi Vương Kiến Quốc không có nhà, động thủ với nhị nha, lấy con gái ra chút giận, nhổ vào. Một con nhỏ danh con mà cũng coi như bảo bối để bảo vệ. Buổi tối, Tô Đường thừa dịp ba mẹ đang mặn nồng liền chạy ra ngoài dạo chơi. Thấy một bóng đen lướt qua, bỗng nhiên cái bóng đó phóng đại ngay trước mắt. Đó là một người phụ nữ người đầy xì dâu. Nói chính xác thì không phải là người phụ nữ, mà là một hồn ma. Kiếp trước cô đã mở thiên nhãn, có thể nhìn thấy những thứ mà người khác không thấy được. Kỹ năng này sau khi trọng sinh vẫn luôn tồn tại. Khoảnh khắc khi người và ma bốn mắt nhìn nhau, Tô Đường giả vờ như không nhìn thấy gì cả. Cô bé nhìn thấy tôi có đúng không? Trẻ con không nhìn thấy gì hết. Tôi biết cô bé nhìn thấy tôi mà. Đừng giả vờ nữa. Người áo đen đó bảo tôi đến tìm một người, nói người đó có thể hoàn thành tâm nguyện của tôi. Trên người người đó tỏa ra hào quang. Chỉ có cô bé là tỏa ra hào quang thôi. Tô Đường bỗng nhiên nhớ lại, sư phụ kiếp trước từng nói với mình, có một ngày gọi là người đưa tiễn linh hồn, chuyên dành cho những kẻ không cam lòng rời đi. Những hồn ma còn tâm nguyện chưa hoàn thành, giải quyết tâm nguyện có thể tích lũy công đức. Nhưng đây cũng chỉ là truyền thuyết mà thôi. Con bé này thật sự không nhìn thấy mình sao? Hay là mình biến thành hình dạng đáng sợ nhất nhỉ? Để hù dọa con bé một chút. Ma nữ là người thiên về hành động,
nghĩ là làm ngay. Tô Đường không chút do dự, đấm ra một cú. Tôi biết ngay là cô bé nhìn thấy tôi mà. Giúp tôi với. Tôi không hứng thú. Người đưa tiễn linh hồn gì chứ? Tích lũy công đức gì chứ? Đi mà gặp quỷ đi. Kiếp này cô chỉ muốn sống một đời thuận lợi, không muốn dính dáng vào bất kỳ ân oán nào cả. Khi Tô Đường quay về phòng, Vương Kiến Quốc đã đến, xách theo 2 miếng thịt xông khói đến cửa xin lỗi. Đoàn trưởng Chiêm, thật sự ngại quá. Tôi cũng không biết bà vợ nhà tôi sao lại. Ôi, đến cả trẻ con cũng bắt nạt. Tôi đã mắng bà ấy rồi, cái này mọi người nhận cho. Nếu không tôi thật sự thấy hổ thẹn. Chuyện này qua rồi. Thịt xông khói này anh cứ mang về đi. Đoàn trưởng, anh nhận cho tôi đi. Chị dâu, chị nhận đi mà. Nếu không trong lòng tôi thấy không yên đâu. Đường Đường, đi bắt mấy con qua bỏ vào đây, để chú Vương mang về. Ồ, cái này mua ở cửa hàng cung ứng sao? Con to thế này cơ à? Không phải, đây là do con gái tôi bắt hồi chiều đấy. Đúng à, là con bắt đó. Con còn bắt được một con cá mú rất to nữa. Chú Vương, chú có muốn xem không? Vương Kiến Quốc ho khan 2 tiếng. Cái bà vợ ngốc nhà anh ta lại muốn dùng 2 hào để mua con cá mú đó. Đúng là mơ tưởng hão huyền. Cháu tên là Đường Đường phải không? Giỏi quá. Nhị nha nhà chú cũng chạc tuổi Đường Đường. Đường Đường khi nào rảnh có thể đến tìm nhị nha chơi nhé. Vương Kiến Quốc thầm nghĩ, nếu con gái mình chơi cùng Tô Đường, biết đâu cũng sẽ trở nên hoạt bát giống như Tô Đường. Vương Kiến Quốc không ở lại lâu, xách qua vội vàng rời đi. Tắm rửa xong, Tô Thanh Nguyệt nhìn quần áo trong giường. Có một số là sườn xám, còn có một số sách vở, đều là những thứ cô yêu thích. La Chiêm Tư Đình sáng sớm nay đã đi lấy về. Vốn nghĩ ở quân khu sẽ buồn chán, có thể đọc sách để giết thời gian. Nhưng gần đây tình hình ngày càng nghiêm trọng rồi. Cuối cùng cô đã hiểu tại sao cha lại muốn cô gả cho Chiêm Tư Đình dưới góc độ của cha. Chỉ khi cô gả cho Chiêm Tư Đình mới có thể bảo vệ được mình trong thời loạn thế này. Mẹ ơi, những quyển sách này không thể giữ lại được. Em thật sự muốn ăn sao? Tất nhiên rồi, sao thế? Em không được ăn à? Em chắc chứ? Ngày mai chúng ta đem đốt hết những thứ này đi. Thanh Nguyệt, Tư Đình, em đã quyết định rồi. Nhưng thứ này sẽ gây ảnh hưởng đến gia đình chúng ta, nên không thể giữ lại. Tiêu hủy nó đi thôi. Được rồi, tôi đến lúc đi ngủ. Tô Đường chủ động ôm chăn sang phòng bên cạnh. Đêm qua Tô Đường cũng ngủ một mình. Nhưng tối hôm nay, nói một cách nghiêm túc thì cô bé có thêm một người bạn chung giường, hồn ma nữ đó. Con bé này lại có thể làm được việc phớt lờ sự tồn tại của mình. Dù mình có làm mặt quỷ thế nào, con bé này vẫn không hề biến sắc, cứ như thể không nhìn thấy mình vậy. Mình không cần thể diện nữa sao? Đừng thức khuya nữa bạn ơi. Nhìn cùng thâm mắt của bạn kìa, cứ như ma vậy. Ồ không, vốn dĩ bạn là ma mà. Vậy thì không sao rồi. Tô Thanh Nguyệt đến phòng của Tô Đường. Trước đây đều là cô kể chuyện trước khi ngủ cho con gái. Từ sau khi con gái trọng sinh thì biến thành con gái kể chuyện cho cô nghe. Tô Đường và Tô Thanh Nguyệt đã kể về một số chuyện xảy ra ở kiếp trước. Tô Thanh Nguyệt nghe một cách say sưa, hồn ma nữ cũng nghe một cách say sưa. Chiêm Tư Đình ở phòng bên cạnh lẻ bóng một mình. Đợi đến khi Tô Đường ngủ say rồi, Chiêm Tư Đình mới ôm lấy cô vợ đang lờ đờ buồn ngủ, quay về phòng của mình. Kìa, Đường Đường vẫn còn ở phòng bên cạnh mà. Đường Đường ngủ say rồi. Đến lúc làm việc chính của chúng ta rồi. Không được, anh đã rửa mặt chưa? Tắm chưa? Đánh răng chưa? Báo cáo lãnh đạo, đều đã hoàn thành nhiệm vụ một cách viên mãn rồi. Vẫn không được. Tại sao? Bây giờ em vẫn chưa muốn mang thai. Đường Đường mới 5 tuổi, hơn nữa sinh con đau lắm. Hay là anh đi mua một ít cái thứ đó đi. Chính là đồ dùng để tránh thai ấy. Anh không biết sao? Cái này thật sự là chạm đúng vào vùng mù kiến thức của anh rồi. Nhưng vợ nói cũng đúng. Đường Đường mới 5 tuổi, vợ vẫn chưa thích nghi được với cuộc sống ở quân khu. Lúc này mà mang thai, vợ chắc sẽ vất vả lắm. Chiêm Tư Đình nhanh chóng tự dỗ dành bản thân. Vậy ngày mai anh đi hỏi xem đó là cái thứ gì.
Anh thật sự không biết đó là cái gì sao? Vợ ơi, em nói vậy là oan cho anh quá. Anh mới chỉ chạm vào một người phụ nữ là em thôi. Anh biết cái thứ đó để làm gì chứ? Làm sao em biết được anh và chị dâu Diều đó? Vợ ơi, em thật sự oan uổng cho anh rồi. Bánh nướng cô ta mang đến không phải anh ăn, là tên Triệu Vệ Đông đó ăn đấy chứ. Vậy trước đây, chẳng phải anh vẫn nhận lòng tốt của người ta sao? Mọi người đều nói bánh nướng của chị dâu Diêu làm ngon lắm. Lần sau người ta tặng nữa thì mang về cho em nếm thử một cái. Em thật sự muốn ăn sao? Tất nhiên rồi, sao thế? Em không được ăn à? Em chắc chứ? Phần lớn các chị dâu ở quân khu, thói quen vệ sinh đều không được tốt cho lắm. Có đôi khi ấy mà, đi vệ sinh xong là vào nấu cơm luôn. Lúc nấu cơm còn nói chuyện, nước bọt văng tung tóe. Nhưng mà cũng không ảnh hưởng gì mấy. Đều đã heo ở nhiệt độ cao như vậy rồi, sáu khuẩn gì cũng bị tiêu diệt hết. Cứ thử xem, cứ thử xem. Trí tưởng tượng của Tô Thanh Nguyệt rất phong phú. Trong đầu đã hiện ra cảnh Diêu Thục Hồng không rửa tay, đã nhào bột, quệt quệt vào người mấy cái, nhóm lửa nướng bánh. Bàn tay vừa cầm củi lại đi nướng bánh. Có khả năng là vừa đi vệ sinh xong nữa. Hình ảnh thật là đẹp đẽ. Tô Thanh Nguyệt dùng mình một cái. Đừng nói nữa, em không ăn nữa là được chứ gì. Nhìn vẻ mặt lưỡng lự của vợ, Chiêm Tư Đình thấy buồn cười. Thật sao, mai anh mang về cho em nhé. Ý anh là cô ta vẫn sẽ tặng anh nữa à? Trước khi em đến, anh đã ăn bao nhiêu cái bánh của cô ta rồi? Vợ ơi, em đang ghen đấy à? Anh nghĩ gì thế? Sao em có thể ghen được chứ? Em chỉ là không thích người của mình, bị kẻ khác dòm ngó mà thôi. Hơn nữa anh lại còn ăn bánh của cô ta. Không sợ bị độc hẻo sao? Chẳng qua chỉ là mấy cái bánh thôi mà. Ngày mai anh tất nhiên là không có rồi. Sáng mai nhà mình ăn mì hải sản. Anh làm đấy nghe chưa? Mì hải sản ngon lắm. Vợ còn ngon hơn. Được rồi, không có thứ đó thì cầm nhé. Vậy anh cứ ông thôi không cử động. Được rồi, nửa đêm, Chiêm Tư Đình đi đắp lại chăn cho Tô Đường. Phát hiện con bé đã ngủ sát mép giường, chỉ thiếu chút nữa là rơi xuống đất rồi. Nhìn kỹ dáng vẻ của con bé, vẫn có nét rất giống với Chiêm Tư Đình. Có thể nói là hội tụ hết những ưu điểm của hai vợ chồng. Lớp mỡ trẻ con trên mặt vẫn chưa tàn hết, mềm mại đáng yêu. Vuốt lại mái tóc cho con bé. Chiêm Tư Đình nhìn quanh căn phòng đơn sơ. Phòng của con bé ở kinh thành tốt biết bao, mới đến nơi đơn sơ thế này, vậy mà cũng không cảm thấy tủi thân. Con cái tôi hiểu chuyện quá. Căn phòng này hơi đơn điệu. Chiêm Tư Đình ngẫm nghĩ một lát. Anh nhớ là con bé không chỉ bắt được rất nhiều quà và một con cá mú, mà còn mang về một ít vỏ ốc và vỏ sò nữa. Sâu cho con bé một chuỗi chuông gió bằng vỏ ốc, treo ở trước giường. Gió thổi qua sẽ phát ra tiếng leng keng. Nghĩ là làm ngay. Trong lòng Chiêm Tư Đình tràn đầy nhiệt huyết. Đã huyễn hoặc ra cảnh vợ và con gái khi nhìn thấy chuông gió vỏ ốc sẽ nở nụ cười rạng rỡ như thế nào rồi. Sao trong lòng cứ thấy ơn ớn nhỉ? Cứ như có một con mắt đang nhìn mình vậy. Nhưng Chiêm Tư Đình không nhìn thấy hồn ma nữ đó. Lúc này cô ta đang oán hận nhìn Chiêm Tư Đình. Tô Đường lúc nãy sở dĩ ngủ sang một bên là vì hồn ma nữ đã chiếm phần lớn diện tích giường. Sau khi bị Chiêm Tư Đình rời đi như vậy, hồn ma nữ liền mất chỗ nằm. Trên đời này lại còn có người đàn ông tự tay làm chuông gió cho vợ con cờ đấy. Người đàn ông này rõ ràng là không biết làm chuông gió rồi. Có mấy cái nút thắt đều bị thắt sai hết, rồi tung rối mù cả lên. Hồn ma nữ nhìn mà thấy sốt ruột, hận không thể tự mình ra tay. Tay vừa đưa ra mới sực nhớ mình chỉ là một linh hồn. Ngồi xuống bên cạnh Chiêm Tư Đình, thỉnh thoảng lại nhảy ra một câu ôi. Tức chết đi được, cô đúng rồi. Thế mà cũng ngộ ra được, cũng coi như là có thể dạy bảo được đấy. Ngày hôm sau khi Tô Đường thức dậy, Chiêm Tư Đình đã đi tập huấn sáng về rồi, còn đặc biệt thay bộ quần áo đầy mùi mồ hôi ra, bỏ vào cái chậu chuyên dùng để giặt đồ, cầm bánh xà phòng vò vò mấy cái, tiện thể giặt luôn cả quần áo của vợ và con gái. Trong lúc Tô Thanh Nguyệt sơ chế và hấp qua, Chiêm Tư Đình đã phơi xong quần áo rồi. Người đi ngang qua không nhịn được mà giương cổ nhìn vào.
liền thấy được một cảnh tượng khiến ai nấy đều ngỡ ngàng. Đoàn trưởng Chiên thế mà lại đang phơi quần áo.